기도하고 Chúng ta cùng 시작하겠습니다. cầu nguyện và bắt đầu ạ. 저희를 언제나 사랑하시는 고마우신 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, lúc nào cũng luôn yêu thương chúng con. 이 땅의 많은 사람들 중에 저희 먼저 구원해 주심을 진심으로 감사드립니다. Chúng con thực lòng cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con trong số nhiều người trên thế gian này. 주님께서 친히 세우시고 함께 역사하시는 교회 가운데로 불러주심도 감사드립니다. Chúng con cũng cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã kêu gọi chúng con vào trong hội thánh do Chúa gây dựng và làm việc trực tiếp. 하나님의 말씀과 또 믿음의 교제로 저희 마음을 붙들어 주시고 주님 뜻 가운데 살아갈 수 있도록 인도해 주심도 Chúng 감사드립니다. con cũng cảm tạ ơn Chúa vì Ngài luôn dẫn dắt chúng con bằng ân điển của Chúa và cho chúng con được ở trong sự thông công. 이 시간 주 성령님께서 함께하여 주시옵소서. Nguyện xin thì giờ này Đức Thánh Linh ở cùng với chúng con. 아버지의 말씀으로 각 사람에게 필요한 교훈과 또 은혜들로 마음에 채워 주시옵소서. Và để cho lời của Chúa có thể trở thành bài học cũng như ân điển cho từng người. 그래서 남은 생에 오직 주님의 영광과 복음만을 위해 힘껏 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Để nguyện xin thì gian ở cuộc đời còn lại của chúng con chỉ có thể sống vì tin lành và vì công việc của Chúa. 오늘의 모든 일정도 자비로우신 주님께만 의지합니다. Và mọi thì giờ hôm nay chúng con cũng xin giao phó lên chỉ mình Chúa là đấng nhân từ. 저희를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúa là đấng cứu vớt chúng con và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 구약 성경 이사야 30장입니다. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Cựu Ước, sách Ê-sai đoạn 30 ạ. 이사야 30장 18절입니다. Ê-sai đoạn 30 câu 18 ạ. 구약 성경 1002페이지 정도 됩니다. Trang 803. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc ạ. 그러나 여호와께서 기다리시나니 이는 너희에게 은혜를 베풀려 하심이요 일어나시리니 이는 너희를 긍휼히 여기려 하심이라. 대저 여호와는 공의의 하나님이시라. 무릇 그를 기다리는 자는 복이 있도다. Dù vậy, Đức Giê-hô-va còn chờ đợi để ban ơn cho các ngươi. Ngài sẽ đứng lên để tỏ lòng thương xót các ngươi. Vì Giê-hô-va là Đức Chúa Trời công minh, phước cho mọi người trông đợi Ngài. 예, 저는 살면서 기다려야 될 일들이 많이 있습니다. Trong cuộc sống thì này trải nghiệm cái việc chờ đợi nhiều ạ. 엘리베이터를 탈 때도 기다려야 합니다. Cái lúc mà đi thang máy cũng phải chờ ạ. 그리고 이제 그랩을 탈 때도 저는 기다려야만 합니다. Cái lúc bắt Grab cũng phải chờ ạ. 이제 휴대폰 어플을 켜고 기사를 부르고요. Phải mở app ở trên điện thoại rồi sau đó là đặt xe ạ. 그리고 그분이 오실 때까지 기다려야만 합니다. Rồi phải chờ đến lúc mà lái xe chạy tới ạ. 빨리 가고 싶어도 어쩔 수가 없습니다. Mặc dù muốn đi thật nhanh nhưng mà cũng không còn cách nào khác ạ. 그리고 이제 오토바이를 타고 갈 때도요. 이제 교통 신호가 걸리면 저는 기다려야만 합니다. Và lúc mà đang đi xe máy thì cũng phải chờ đèn giao thông ạ. 날씨가 더울 때 신호등 한 100초 정도 걸리면요. 좀 답답합니다. Hôm nào trời nóng mà đợi đèn đỏ giao thông 100 giây là rất là bức bối ạ. 어쩔 수 없죠. 기다려야죠. Nhưng mà không còn cách nào khác thì mình vẫn phải chờ ạ. 그리고 이번에 제가 비행기 타고 왔는데요. Và lần này khi mà thầy đi máy bay xuống đây ạ. 비행기 탈 때도 저는 기다려야만 합니다. Lúc mà đi máy bay thầy cũng phải chờ ạ. 이제 1등석, 비즈니스석 승객들이 타고 그 다음에 전 탈 수 있습니다. Phải chờ những người mà đi hạng thương gia đi lên trước rồi mới đến lượt thầy đi ạ. 슈퍼에서 물건을 살 때도요. 저는 결제할 때 줄 서서 기다려야만 합니다. Và kể cả lúc mua hàng ở siêu thị thì thầy cũng phải đứng chờ xếp hàng thanh toán ạ. 쇼피에서 물건을 주문하고 나서도 물건이 올 때까지 저는 기다려야만 Và 합니다. sau khi đặt hàng ở trên Shopee thì thầy cũng phải chờ hàng ship đến ạ. 어쩔 수 없죠. 빨리 받고 싶어도. Không còn cách nào khác. Mặc dù rất muốn nhận nhanh nhưng vẫn phải chờ ạ. 제가 왜 이렇게 기다려야 될까 생각을 해보니까요. Và khi mà thầy nghĩ rằng tại sao mình lại cứ phải chờ đợi như thế này ạ? 예, 제 능력의 부족 때문입니다. Đó là bởi vì năng lực của thầy thiếu sót ạ. 제가 예수님과 같은 부활의 몸을 가지고 있다면 Nếu như mà thầy mang theo một thân thể phục sinh giống như Đức Chúa Giêsu thì 예, 엘리베이터 기다릴 필요 없습니다. thầy không cần phải đợi thang máy ạ. 그랩도 기다릴 필요 Cũng 없습니다. không cần phải đợi xe Grab ạ. 그냥 순간 이동하면 되잖아요. Chỉ cần trong khoảnh khắc có thể di chuyển được ạ. 제가 대통령이나 국가 원수라면 교통신호 기다릴 필요 없습니다. Thầy mà là tổng thống hay là nguyên thủ quốc gia thì có lẽ rằng thầy sẽ không cần phải chờ đèn giao thông ạ. 그분들은 무조건 먼저 가게 해주잖아요. Bởi vì người ta sẽ ưu tiên cho những chiếc xe đó đi trước đúng không ạ? 제가 돈이 있어서 비행기 1등석 끊을 수 있으면 안 기다려도 Và nếu 됩니다. thầy có tiền thì thầy có thể đặt hạng thương gia hạng 1 và không phải chờ đợi ạ. 슈퍼에서도요. 제가 만약에 마트 사장이면
Và nếu như mà thầy đi siêu thị mà thầy lại là giám đốc của siêu thị đó, 그냥 물건 하나 이렇게 들고 와서 직원들에게 말하면 됩니다. 이거 알아서 처리해 주세요. thầy chỉ cần cầm cái hàng của siêu thị ra và bảo nhân viên rằng tự biết xử lý đi. 제가 하나님처럼 창조의 능력이 있다면요. Và nếu như mà thầy có năng lực sáng tạo giống như Đức Chúa Trời ạ, 예, 쇼피 주문하고 기다릴 필요 없습니다. thầy không cần phải đặt Shopee và chờ hàng ship đến à? 그냥 바로 물건 만들어내면 되거든요. Bởi vì là thầy có thể sáng tạo luôn cái đồ vật đó à. 그러니까 저는 저의 능력의 한계 때문에 기다려야 될 일이 Nhưng 많습니다. vì cái năng lực của thầy có hạn chế nên thầy chỉ có thể chờ đợi ạ. 자, 그런데 여기 Nhưng mà- 18절 보시면요. Nhưng mà tại sao ở trong câu 18 ở đây ạ? 그러나 여호와께서 기다리시나니 Dù vậy Đức Giê-hô-va còn chờ đợi. 하나님께서 왜 기다리실까? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại chờ đợi à? 하나님께는 능력의 한계가 없습니다. Đức Chúa Trời không có cái hạn chế trong năng lực ạ. 그러니까 하나님은 기다리실 필요가 전혀 없으신 Bởi vậy 분인데요. nên Đức Chúa Trời là đấng hoàn toàn không cần phải chờ đợi à? 왜 기다리실까? Tại vì sao Ngài lại chờ đợi à? 자주 봤던 말씀인데 Mặc dù đây là một cái lời chúng ta thường xuyên đọc ạ, 얼마 전에 굉장히 좀 새롭게 다가왔습니다. nhưng mà gần đây nhất khi mà đọc lời này thầy cảm thấy nó rất mới mẻ ạ. 능력이 무한하신 분이 기다린다고 하시니까요. Bởi vì là một đấng có quyền năng vô hạn như Đức Chúa Trời lại chờ đợi ạ. 예, 하나님이 기다리시는 이유가 뒤에 나와 있어요. Ở phía đằng sau có nói đến lý do mà Đức Chúa Trời chờ đợi ạ. 그러나 여호와께서 기다리시나니 이는 너희에게 은혜를 베풀려 하심이요. Dù vậy Đức Giê-hô-va còn chờ đợi để ban ơn cho các ngươi. 예, 하나님께서 왜 Tại 기다리신다고요? vì sao Đức Chúa Trời lại chờ đợi ạ? 우리에게 은혜를 베풀기 위해서 은혜를 베풀어 주시려고 기다리십니다. Ngài chờ đợi là để ban ơn phước cho chúng ta. 그래서 기다리신 하나님 이거 지금 잠깐 이렇게 좀 기억해 두시고요. Bởi vậy nên bây giờ mọi người hãy nhớ qua cái cụm từ đó chính là Đức Chúa Trời đứng chờ đợi ạ. 그다음에 중간에 보시면 Và nhìn ở phía giữa, 대저 여호와는 공의의 하나님이심이라. vì Giê-hô-va là Đức Chúa Trời công minh. 예, 하나님이 어떤 분이시라고요? Đức Chúa Trời ở đây được nói là đứng như thế nào ạ? 공의의 하나님이십니다. Là Đức Chúa Trời công minh ạ. 공의가 무엇인가요? Công minh là gì ạ? 공의가 무엇입니까? Công minh là gì ạ? 공평하고 정의로운 것입니다. Là công bằng và chính trực ạ. 이 하나님의 공의에 대해서 잘 나타내 주는 말씀이 갈라디아서 6장 7절이라고 저는 생각합니다. Thầy suy nghĩ rằng cái câu thể hiện sự công minh của Đức Chúa Trời nhất đó là Galati đoạn 6 câu 7 ạ. 여기 접어 Mọi 두시고요. người đánh dấu lại sách này ạ. 갈라디아서 6장 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở Galati đoạn 6 ạ. 칠 절 Câu 7 ạ. 같이 읽겠습니다. 갈라디아서 6장 7절. Galati đoạn 6 câu 7 chúng ta cùng đọc. 스스로 속이지 말라. Đức Chúa Trời 하나님은 không chịu 만홀이 khinh 여김을 rẻ đâu, 받지 vì ai gieo giống 아니하시나니 gì sẽ 사람이 gặt giống 무엇으로 ấy. 심든지 그대로 거두리라. 사람이 무엇으로 심든지 그대로 거두리라. Con người gieo gì thì gặt nấy ạ. 콩 심은 데 콩 나고 팥 심은 데 팥 난다라는 한국 속담이 있습니다. Như Việt Nam có câu đó là gieo gì gặt nấy ạ. 네. 그래서 뒤에 육체를 위하여 심는 자는 육체로부터 썩어진 것을 거둔다. Bởi vậy nên ở phía đằng sau cũng có nói rằng ai gieo cho xác thịt sẽ bởi xác thịt mà gặt lấy sự hư nát ạ. 오직 자신만을 위해 사는 사람들은 Nhưng người mà sống vì Đức Chúa Trời ạ. 자기 육체만을 위해 사는 사람들은 Những người mà chỉ sống về thể xác của mình ạ. 결국 썩어지고 없어질 것을 거둔다라는 말씀이에요. Cuối cùng là chỉ gặt về những cái sự hư nát mà thôi ạ. 반대로 성령을 위하여 심는 사람들은요. Nhưng ngược lại ạ, những người mà gieo cho Thánh Linh ạ 말씀대로 살고 thì sẽ sống theo lời của Chúa ạ. 성령이 인도하심 가운데 살고 Và sống theo sự dẫn dắt của Thánh Linh ạ. 그래서 그 일에 투자하고 심는 사람들은 거기서부터 또 영원한 걸 거둔다라는 말씀입니다. Những người mà sống và đầu tư vào những thứ đời đời ạ thì sẽ được thu về những thứ đời đời ạ. 그러니까 뿌린 대로 거두기 때문에 Vì gieo gì gặt nấy ạ. 당장의 결실이 없을지라도 Nên cho dù ngay lập tức mình chưa thấy có kết quả, 낙심하지 말라고 말씀해 주시는 거예요. nhưng mà Chúa nói ở đây để chúng ta không nản lòng ạ. 왜냐하면 공의의 하나님이 계시거든요. Bởi vì có Đức Chúa Trời công minh tồn tại ạ. 예, 하나님은 뿌린 대로 거두게 해주시는 분입니다. Đức Chúa Trời là đấng ạ sẽ làm cho gieo gì gặt nấy ạ. 자, 그러면 Nếu vậy thì ạ, 하나님은요, 이 악은 뿌린 대로 심판하시는 게 하나님 공입니다. Đức Chúa Trời sẽ thấy kẻ ác gieo gì về gì sẽ gặt nấy ạ. 그리고 선은 정확하게 갚아주시는 게 하나님의 공입니다. Và sự công minh ở đây của Đức Chúa Trời nữa là ai gieo điều thiện lành thì sẽ được thu về điều tương tự ạ. 그런데 하나님께서 아까 기다리신다고 하셨잖아요. Nhưng như vừa nãy chúng ta được biết là Đức Chúa Trời là đấng chờ đợi ạ. 악은, 죄는 그렇게 심판하시는 게 하나님 공의인데요. Sự công minh của Đức Chúa Trời là sẽ báo
sẽ phán xét kẻ làm ác à? 하나님 기다리십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời vẫn chờ đợi à? 은혜를 베푸시려고. Đó là để ban cho ân điển à? 무슨 은혜예요? Là ân điển gì à? 구원의 은혜예요. Là ân điển cứu rỗi à? 또 Còn nữa à? 우리가 주님 뜻대로 살아가는 그 삶은 하나님께서 영광으로 갚아주십니다. Đời sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời của chúng ta sẽ được Đức Chúa Trời báo trả bằng những điều vinh quang đời đời ạ. 그래서 우리가 신앙생활 중에 넘어질 때도 있습니다. Bởi vậy nên trong lúc thực hiện đời sống đức tin cũng có khi chúng ta vấp ngã, 죄를 지을 때도 cũng có 있습니다. khi phạm tội. 그럼에도 불구하고 하나님은 또 기다려 주셔요. Nhưng dẫu vậy Đức Chúa Trời vẫn chờ đợi cho ạ. 그리고 우리를 다시 일으켜 Và 주십니다. Đức Chúa Trời lại vực chúng ta dậy ạ. 왜냐하면 Bởi vì 예, 이 영광의 은혜를 주시려고요. để ban cho ân điển vinh quang ạ. 그러니까 하나님은 우리에게 은혜를 베풀어 주시려고 기다리고 계신 Đức 겁니다. Chúa Trời chờ đợi để ban cho chúng ta ân điển ạ. 내가 구원받을 때까지도 기다려 Ngài đã chờ đợi cho đến khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ. 어쩌면 지금도 나를 기다려주고 계실 수 있습니다. Và có khi là bây giờ Chúa cũng đang chờ đợi chúng ta 내가 주님 뜻대로 살아갈 수 있도록요. để cho chúng ta có thể sống theo ý muốn của Chúa. 그래야 그 삶에 대해서 하나님께서 상급으로 갚아주실 수 있거든요. Phải thế thì Đức Chúa Trời mới có thể báo trả phần thưởng cho chúng ta về cái đời sống đó ạ. 그래서 오늘은 Bởi vậy nên hôm nay ạ, 그 이사야 30장 아까 그 말씀, 그 한 말씀만 우리 마음에 바르게 심겨졌으면 rất 좋겠습니다. mong rằng chỉ một lời kinh thánh ở trong sách Ê-sai đoạn 30 vừa rồi có thể gieo vào trong tấm lòng của chúng ta ngày hôm nay ạ. 하나님은 공의 Đức 하나님이십니다. Chúa Trời là đấng công minh ạ. 죄에 대해서는 반드시 심판을 Ngài là 하십니다. đấng nhất định sẽ phán xét về tội lỗi ạ. 그러니까 근데 우리가 죄인으로 태어났잖아요. Chúng ta thì đã sinh ra là tội nhân đúng không ạ? 죄도 많이 Chúng ta 지었습니다. cũng đã phạm nhiều tội ạ. 근데 그 죄대로 하나님께서 심판하시면 우리 다 지옥에 갑니다. Và nếu như phán xét theo tội lỗi đó thì tất cả chúng ta đều sẽ phải đi xuống địa ngục ạ. 그런데 긍휼에 풍성하신 하나님께서는요. Nhưng mà Đức Chúa Trời đấng đầy dẫy lòng nhân từ ạ, 우리가 천국에 오기를 là 원하십니다. đấng mong muốn chúng ta được vào thiên đàng ạ. 우리를 창조하신 목적이 우리를 천국에 데려가셔서 영원히 하나님과 함께 사는 거였어요. Mục đích Đức Chúa Trời sáng tạo chúng ta là để cho chúng ta có thể được đi vào trong thiên đàng và sống với Đức Chúa Trời đời đời ạ. 그래서 하나님께서는 그 어떤 죄인도 멸망하는 걸 원하지 Bởi 않으십니다. vậy nên Đức Chúa Trời không mong muốn bất cứ một tội nhân nào bị tiêu vong, bị hủy diệt ạ. 그래서 우리 모두가 죄 문제를 해결하고 천국에 오기를 바라시죠. Bởi vậy nên Chúa muốn chúng ta giải quyết vấn đề tội lỗi và đi vào trong thiên đàng đúng không ạ? 그래서 2000년 전에 예수님을 이 땅에 보내주셨습니다. Vì thế nên 2000 năm trước đây Đức Chúa Trời đã gửi Đức Chúa Giêsu đến thế gian này ạ. 우리 모든 죄를 합법적으로 깨끗이 씻어주시려고요. Để rửa sạch tội lỗi của chúng ta một cách hợp pháp ạ. 예수님의 피로, Bằng huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 그분의 죽음과 부활로요. Bằng sự chết và sự phục sinh của đấng đó ạ. 그리고 내가 이 복음 말씀을 듣기까지 하나님은 기다려 Và 주셨습니다. Đức Chúa Trời cũng đã chờ đợi cho đến khi mình có thể nghe lời tin lành này ạ. 내가 복음을 듣고 믿을 때까지 하나님은 정말 기다려 Đức 주셨습니다. Chúa Trời thực sự đã chờ đợi cho đến khi chúng ta được nghe và tin lời tin lành này ạ. 내가 회개하고 복음을 믿기까지. Cho đến khi mà mình ăn năn và nhận biết tin lành ạ. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. Hỡi những ai mệt mỏi và gánh nặng hãy đến với ta, 내가 너희를 쉬게 하리라. ta sẽ cho các ngươi được an nghỉ. 예, 예수님께서는 복음을 완성하시고 지금도 기다리고 계십니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã hoàn tất tin lành và bây giờ cũng vẫn đang chờ đợi ạ. 수고하고 무거운 짐진 자들 다 내게로 오라. Hỡi những ai mệt mỏi và gánh nặng hãy đến với ta, 내가 너희를 쉬게 ta 해주겠다. sẽ cho các ngươi được an nghỉ. 너희가 구원을 받으면 Nếu như các ngươi nhận được sự cứu rỗi 정말 마음이 평안해질 thì 것이다. trong lòng các ngươi sẽ được sự bình an thực sự. 기다리고 계시죠? Ngài đang chờ đợi đúng không ạ? 예수님께서 이스라엘에 계셨을 때요. Khi Đức Chúa Giêsu ở Israel ạ, 이 바리새인들 종교가들이 간음 중에 잡힌 여인을 예수님께 데려왔습니다. những thầy thông giáo Pha-ri-si đã đem một người phụ nữ bị bắt quả tang đang khi ngoại tình đến với Đức Chúa Giêsu ạ. 그들은 예수님을 싫어했기 때문에요. Và những người đó vì ghét Đức Chúa Giêsu ạ, 예수님 고소할 조건을 찾아서 예수님을 죽이려고 이제 계략을 세웠던 거예요. họ lên kế hoạch để có thể vu oan Đức Chúa Giêsu và đánh phạt Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 이제 성전에서 예수님이 말씀을 가르치고 계셨는데요. Lúc đấy Đức Chúa Giêsu đang dạy bài giảng ở trong đền thờ ạ. 그리고 많은 사람들이 이렇게 말씀을 듣고 Và 있었는데요. lúc đó đang có nhiều người nghe lời của Chúa Giêsu ạ. 간음 중에 잡힌 여인을 데리고 와서 이제 예수님께 질문을 하는 겁니다. Họ đưa người phụ nữ bắt quả tang trong khi ngoại tình đến với Đức Chúa Giêsu và đặt câu hỏi với Ngài. 선생이여, Thưa thầy, 모세의 율법에는 이러한 사람을 돌로 치라고 명했습니다. theo như luật pháp của Môi-se thì người này phải bị ném đá chết. 당신은 뭐라고 하겠습니까? Nếu là thầy sẽ làm gì? 예수님 앞에 덫을 놓은 거예요. Họ đang đặt bẫy cho Đức Chúa Giêsu ạ. 왜냐면요. Bởi vì sao ạ? 만약에 예수님께서 Bởi vì nếu Đức Chúa Giêsu nói rằng 그래 모세의 율법대로 돌로 쳐라라고 phải rồi, 하시면요.
Theo như luật pháp Môi-se thì mọi người hãy lấy đá và ném chết người phụ nữ này. 예수님께서 로마 법을 어기시는 Nếu 겁니다. nói vậy thì Đức Chúa Giêsu sẽ phạm phải luật của La Mã. 그 당시 로마 법에 따르면 Bởi vì theo luật của La Mã ngày đó, 이스라엘 사람들이 이스라엘 사람을 죽일 수 있는 권한이 người 없었어요. Israel không có quyền hạn giết người Israel à. 반대로 Ngược lại à, 만약에 예수님께서 nếu Đức Chúa Giêsu nói rằng 죽이지 마라라고 하시면요. đừng giết người phụ nữ đó, 율법의 법을 예수님이 어기시는 겁니다. là Đức Chúa Giêsu đang phạm phải luật pháp à. 그러니까 이러지도 못하고 저러지도 못하게 그들이 예수님 앞에 덫을 놓은 것이죠. Họ cố tình thả một cái bẫy để Đức Chúa Giêsu không có thể làm được cái này mà cũng không có thể làm được cái kia. 그때 예수님께서 Lúc đó Đức Chúa Giêsu 땅에 이제 이런 어떤 글을 쓰시고요. Ngài đã viết một điều gì đó ở trên mặt đất à? 일어나셔서 말씀하시는 Và 거예요. rồi sau đó Ngài đứng dậy nói à, 너희 중에 죄 없는 자가 먼저 돌로 쳐라. ai trong các ngươi không có tội thì hãy lấy đá ném chị ấy. 죄가 없는 사람이 어디 있겠어요? Làm gì có ai là không có tội à? 나이 든 사람부터 젊은 사람 순으로 그 자리를 떠났습니다. Từ người già cho đến người trẻ đã rời khỏi đó à? 왜냐하면 나이가 많은 사람은 그만큼 죄를 많이 지은 거예요. Tại vì người nhiều tuổi thì càng phạm nhiều tội bằng từng đấy à? 네. 이제 사람들이 다 떠나고 예수님과 그 여인만 남았습니다. Sau khi mọi người rời đi, còn lại mỗi Đức Chúa Giêsu và người phụ nữ ấy à? 예수님은 죄가 없으시기 때문에 여인을 돌로 치실 수 있는데요. Vì Đức Chúa Giêsu không có tội nên Ngài có thể có quyền cầm đá ném người phụ nữ này à? 오히려 심판하지 않으시고 Nhưng ngược lại Ngài lại không phán xét à? 네. 가서 다시는 죄를 짓지 말라고 하셨습니다. Ngài nói với người phụ nữ này hãy đi và đừng phạm tội nữa. 그러면 예수님이 공의를 어기신 건가요? Nếu vậy thì có phải là Đức Chúa Giêsu đang phạm phải sự công minh không ạ? 죄는 반드시 대가를 치러야 하잖아요. Bởi vì Chúa là đấng nhất định sẽ trả giá cho tội lỗi mà. 간음 중에 잡힌 여인은 돌 맞아 죽어야 되잖아요. Và người phụ nữ này nhất định phải bị ném đá vì tội lỗi chứ. 왜 예수님은 그대로 그 여인을 보내주셨습니까? Tại vì sao Đức Chúa Giêsu lại thả người phụ nữ này đi ạ? 네, 예수님께서 그 여인의 죄를 위해서도 십자가에 돌아가실 거기 때문입니다. Bởi vì đó chính là việc Đức Chúa Giêsu cũng sẽ chết vì tội lỗi của người phụ nữ này trên thập tự giá. 이게 요한복음 8장 내용인데요. Đây là nội dung ở trong Giăng đoạn 8 à? 여기 보시면 Mọi người nhìn trong đó à? 예수님이 일어나셨다라는 표현이 기록되어 있습니다. Có ghi chép cái biểu hiện là Đức Chúa Giêsu đứng dậy à? 아까 우리가 이사야 30장에 Lúc nãy trong Ê-sai đoạn 30 à? 여호와께서 일어나시리니라고 Ở 했잖아요. trong đó có nói là Đức Giê-hô-va đứng dậy đúng không ạ? 요한복음 8장 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 8 à? (1절) (2절) Câu 1, câu 2 ạ. 요한복음 8장 1절 2절 Giăng đoạn 8 câu 1 câu 2 ạ. 예수는 감람산으로 가시다 아침에 다시 성전으로 들어오시니 백성이 다 나오는지라 앉으사 저희를 가르치시더니 Còn Đức Chúa Giêsu lên núi Ô Liu đến tảng sáng, Ngài trở lại đền thờ, cả đoàn dân đều đến với Ngài, Ngài ngồi xuống giảng dạy cho họ. 예, 예수님께서 앉으셔서 이제 말씀을 백성들에게 가르쳐 주셨어요. Đức Chúa Giêsu đã ngồi xuống và giảng dạy cho dân chúng ạ. 그런데 7절 보겠습니다. Nhưng câu 7 ạ. 저희가 묻기를 마지 아니하는지라 이에 일어나 가라사대 너희 중에 죄 없는 자가 먼저 돌로 치라 하시고 Vì họ cứ hỏi mãi lên Ngài ngước lên và nói, ai trong các ngươi là người không có tội, hãy lấy đá ném vào chị ấy trước đi. Ở trong Kinh Thánh tiếng Hàn thì cái từ ngước lên này được dịch là đứng lên ạ. 앉아서 말씀을 가르치셨던 그 예수님께서 일어나셔서 Đức Chúa Giêsu một đấng đang ngồi giảng ạ, đã đứng dậy, 이 간음 중에 잡힌 여인을 변호해주고 계십니다. đã biện hộ cho người phụ nữ bị bắt quả tang đang khi ngoại tình ạ. 여러분 법정에서 판사는 앉아 있습니까? 일어서 Thưa 있습니까? mọi người, ở bên quan tòa thì bình thường thẩm phán sẽ ngồi hay đứng à? 앉아 있습니다. Sẽ ngồi đúng à? 변호사는 죄인을 변호할 때 앉아서 변호합니까? 일어서서 변호합니까? Còn luật sư ạ, khi biện hộ cho bị cáo ạ thì sẽ ngồi hay đứng à? 일어나서 변호하십니다. Sẽ đứng mà biện hộ đúng à? 원래 예수님은 심판자신데요. Vốn dĩ Đức Chúa Giêsu là đấng phán xét à? 백보자 심판에 앉아서 모든 사람의 죄를 심판하시는 분이신데 Ngài là đấng ngồi ở trên ngai trắng và phán xét tất cả mọi tội nhân à? 이 땅에 오셨어요. Nhưng Ngài đã đến trên đất này à? 우리를 죄로부터 변호해 주시려고. Để biện hộ chúng ta khỏi tội lỗi à? 정말 우리를 긍휼히 여기시는 겁니다. Ngài thực sự thương xót chúng ta à? 우리를 불쌍히 여기시는 Ngài 겁니다. thực sự thương xót chúng ta à? 우리 대신 십자가에서 돌아가시려고 이 땅에 오셨어요. Ngài đã đến trên thế gian này để cứu vớt chúng ta ra khỏi tội lỗi à? 예, 우리의 변호인이 돼 주신 거예요. Ngài đã trở thành đấng biện hộ cho chúng ta.
아까 이사야 30장에 Ở trong Ê-sai đoạn 30 lúc nãy 일어나시리니 이는 너희를 긍휼히 여기려 하심이라. ở trong đó có nói Ngài sẽ đứng lên để tỏ lòng thương xót các ngươi. 보좌에 앉아 계셨 하늘 보좌에 앉아 계셨던 그분이 Đấng ngồi ở trên ngai trên trời 이 땅에 đã 오셨습니다. đến trên đất này 그는 근본 하나님의 본체십니다. Đấng đó chính là bản thể của Đức Chúa Trời 근데 종의 형체를 가져 사람처럼 되셨고요. Nhưng mà Ngài đã mặc lấy thân hình của đầy tớ và trở nên loài người 더 나아가서 십자가에서 Và 돌아가셨습니다. thậm chí là Ngài còn chết ở trên thập tự giá 나 때문에요. Vì mình 내 죄 때문에요. Vì tội của mình 나를 구원해 주시려고 그 하늘 보좌에서 일어나셔서 Ngài 이 đã 땅에 đứng 오셨어요. Ngài đã đứng dậy khỏi ngai trên trời và đến trên đất này để cứu vớt chúng ta. 여러분, 예수님 재림의 징조가 다 Thưa 이루어졌습니다. mọi người, tất cả những dấu hiệu về việc Đức Chúa Giêsu tái lâm đều đã được ứng nghiệm 요즘 인터넷으로 뉴스를 보시면요. Dạo gần đây nếu như chúng ta xem tin tức ở trên mạng 잘 아실 겁니다. chúng ta sẽ biết rõ 예수님 재림의 징조가 계속해서 나오고 있습니다. dấu hiệu về sự tái lâm của Đức Chúa Giêsu đang xảy ra rất nhiều 그런데 왜 예수님께서 아직 안 오시는 Nhưng mà 걸까요? tại sao Đức Chúa Giêsu vẫn chưa đến 기다리시는 거예요. Đó là vì Ngài chờ đợi 더 많은 사람들이 구원받기를 기다리시는 Ngài 거예요. đang chờ đợi để có thể có nhiều người nhận được sự cứu rỗi hơn nữa 구원의 은혜를 베풀어 주시려고 기다리시는 거예요. Ngài chờ đợi để ban ân điển cứu rỗi cho 정말 하나님은 기다리십니다. Đức Chúa Trời thực sự là đấng chờ đợi 은혜를 베풀어 주시려고요. Ngài chờ đợi để ban ân điển cho 노아 시대 때도 Kể 그랬습니다. cả trong thời của Noe cũng vậy 사람들의 생각이 다 악했어요. Suy nghĩ của con người ta lúc đó đều gian ác 이 세상이 죄로 가득 찼습니다. Thế gian lúc đó ngày ấy đầy rẫy tội lỗi 다만 노아만 하나님께 온전히 순종하던 사람이었죠. Chỉ có mỗi Noe là người đã vâng phục Đức Chúa Trời một cách trọn vẹn đúng không 이제 하나님께서는 물로 이 세상을 심판하시기로 계획을 하셨습니다. Lúc đó Đức Chúa Trời đã kế hoạch sẽ phán xét tận diệt loài người bằng nước đúng không 그래서 노아에게 방주를 만들라고 하나님께서 Nên 말씀하셨고요. Đức Chúa Trời đã phán với Noe là hãy đóng tàu 노아는 수십 년 동안 방주를 지었습니다. Noe đã đóng tàu trong hàng chục năm 그리고 노아는 사람들에게 의를 전파했습니다. Và Noe đã truyền giao về sự công chính cho loài người 여러분, 하나님께서 물로 이 세상을 심판한다고 하셨습니다. Thưa mọi người, Đức Chúa Trời phán rằng Ngài sẽ dùng nước để phán xét thế gian này 여러분들이 살 수 있는 유일한 방법은 Phương pháp duy nhất, cách duy nhất để mọi người có thể được sống 저와 함께 방주에 타는 것입니다. Đó là hãy cùng tôi đi vào tàu 여러분, 방주에 타셔야 합니다. Mọi người phải lên tàu 사람들이 듣질 않잖아요. Nhưng mà người ta không nghe lời của Noe đúng không 수십 년 동안. Trong vòng mấy chục năm họ không nghe 심지어 그들은 홍수 직전에 징조들을 봤습니다. Thậm chí là họ đã thấy cả những dấu hiệu ngày trước trận đại hồng thủy 무슨 징조예요? Là dấu hiệu gì 코로 숨쉬는 동물들이 한 쌍씩 방주에 들어오는 Tất 거예요. cả những loài động vật thở bằng lỗ mũi mỗi loài một cặp đều đã đi lên tàu 그 수많은 동물들이요. Hàng trăm nghìn loài động vật như vậy 여러분, 세 쌍의 동물만 연달아 들어와도 이건 기적입니다. Thưa mọi người, chỉ cần có 3 loài mỗi loài một cặp đi lên tàu thôi nó cũng là điều thần kỳ rồi 제가 이렇게 지금 말씀 배우고 있는데요. Ví dụ như là bây giờ thầy đang học lời của Chúa ở đây 암수 개 한 쌍이 갑자기 여기를 들어오는 거예요. Ví dụ như có một cặp chó đực cái đi vô đây 이어서 암수 닭 한 쌍이 또 들어오는 Rồi 거예요. sau đó là một cặp gà trống gà mái đi vô đây 이어서 Rồi thêm vào đó 암수 물소 한 쌍이 또 들어오는 거예요. một cặp trâu đực cái đi vô đây 세 쌍만 들어와도 이건 너무 신기한 Chỉ 일이에요. cần 3 cặp loài động vật đi vào như thế này thôi cũng là điều thần kỳ rồi 그러죠? Đúng không ạ? 근데 수천, 아니 수만 종의 종이 방주로 들어가는 걸 그들은 봤습니다. Thế nhưng mà họ đã thấy cảnh hàng trăm nghìn các loài động vật mỗi loài một cặp đi vào trong tàu 그래도 하나님 기다리셨잖아요. Đức Chúa Trời vẫn chờ đợi họ đến lúc đó đúng không ạ? 정말 그들이 방주에 타기를 기다리셨어요. Ngài đã chờ đợi để thực sự là mong muốn họ đi vào tàu 정말 하나님은 그들이 심판받지 않기를 원하셨어요. Đức Chúa Trời đã mong muốn là họ thực sự không bị phán xét 방주가 완성이 되고 Tàu đã được đóng xong 하나님은 7일이라는 시간을 더 주셨습니다. Đức Chúa Trời còn chờ thêm 7 ngày nữa 기다리셨어요. Ngài chờ 진짜 하나님은 기다리시는 분입니다. Đức Chúa Trời thực sự là đấng chờ đợi 구원의 은혜를 베풀어 주시려고. để ban cho ân điển cứu rỗi đúng không ạ? 이스라엘 백성들도 오래 기다리셨습니다. Dân Israel Chúa cũng đã chờ đợi lâu dài 호세아 Chúng ta 5장입니다. cùng mở sách Ô-sê đoạn 5 호세아 5장 Ô-sê đoạn 5 15절. câu 15 호세아 5장 15절. Ô-sê đoạn 5 câu 15 네, 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc
내가 내 곳으로 돌아가서 저희가 그 죄를 뉘우치고 내 얼굴을 구하기까지 기다리리라. 저희가 고난을 받을 때에 나를 간절히 구하여 이르기를. 6장 1절에 Đoạn 6 câu 1 ạ. 오라 우리가 여호와께로 돌아가자. 여호와께서 우리를 찢으셨으나 도로 낫게 하실 것이요 우리를 치셨으나 싸매어 주실 것임이라. Hãy đến, chúng ta hãy trở về cùng Đức Giê-hô-va, vì Ngài đã xé chúng ta, nhưng Ngài sẽ chữa lành, Ngài đã đánh chúng ta, nhưng sẽ băng bó vết thương. 이 호세아 때요 이스라엘 사람들이 음란하게 이 우상을 숭배했던 겁니다. Trong thời của Ôi-sê thì lúc này những người Israel đã phạm tội gian dâm là thờ thần tượng. 신앙의 정조를 지키지 않은 거예요. Họ đã không giữ được cái sự thuần khiết ở trong đức tin 뿐만 아니라 교만했습니다. Không chỉ vậy họ đã trở nên kiêu ngạo 근데 하나님께서요 Nhưng mà Đức Chúa Trời 그들을 바로 심판하지 않으시고 Đức Chúa Trời đã không phán xét họ luôn 기다리셨어요. Ngài đã chờ 그리고 và 징계를 주셨어요. Ngài đã ban sự sửa phạt 처음에는 좀과 같이 그들에게 하나님이 다가가셨습니다. Ban đầu 좀. 네, 좀. Ban đầu Đức Chúa Trời đã đến với họ một chút 못주시 아니고요. 그 5세에 여기 12절에 Câu 11 5장 12절. Đoạn 5 câu 11 그러므로 내가 에브라임에게는 좀 같으며 Abraham ức hiếp vì nó đã quyết định chạy theo điều dơ bẩn. 내가 하나님께서 에브라임에게는 좀 같다, 좀 같으며 다르게 번역이 되어 있습니까? 네. 네. 제가 그럼 말한 걸로 통역을 해주세요. 네, 좀 이렇게 옷을 오래 두면 좀이 쓸어서 이렇게 옷이 삭게 됩니다, 그죠? Ban đầu Đức Chúa Trời đến với họ chỉ giống như là một cái vết sờn ở trên áo thôi 무슨 뜻이냐면 Có nghĩa là sao 이스라엘 사람들이 계속 우상 숭배를 고집하니까요. Bởi vì dân Israel cứ cố chấp với lại tội thờ thần tượng 점이라고 하는 것은 당장은 눈에 띄지 않지만 Mặc dù cái vết sờn thì bây giờ nó chưa ngay lập tức nó bị để ý vào mắt 어쨌든 피해를 입는 것이잖아요. Nhưng mà nói chung là nó có thể gây thiệt hại 그러니까 하나님께서도 그 이스라엘 사람들이 돌이킬 수 있도록 징계를 주셨던 거예요. Đức Chúa Trời đã ban sự sửa phạt để dân Israel có thể quay đầu 가벼운 징계죠. Nó là chỉ là một cái sự sửa phạt nhẹ thôi 그래도 돌이키지 않으니까요. Nhưng mà bởi vì dù làm vậy họ vẫn không chịu quay đầu 이제는 하나님께서 젊은 사자같이 그들에게 Nên 나타나셨습니다. lúc này Đức Chúa Trời tiến đến với họ giống như một con sư tử tơ 14절에 Câu 14 내가 에브라임에게는 사자 같고 유다 족속에게는 젊은 사자 같으니 나 곧 내가 움켜갈지라 내가 탈취하여 갈지라도 건져낼 자가 없으리라. Vì ta sẽ như một con sư tử cho Ephraim, như một con sư tử tơ cho nhà Juda. Chính ta sẽ cắn xé rồi đi, ta sẽ mang theo và sẽ không ai giải cứu được. 갑자기 사자가 나타나면 얼마나 Nếu 무섭겠습니까? như mà đột ngột sư tử xuất hiện thì sợ biết bao 그런 것처럼 Giống như vậy. 하나님은 이스라엘 사람들이 돌아오길 기다리시니까요. Vì Đức Chúa Trời mong muốn dân Israel quay đầu và quay trở về. 젊은 사자처럼 이제 정신 차릴 수 있는 징계를 그들에게 주신 거예요. Đức Chúa Trời đã cho một sự sửa phạt giống như sư tử tơ đến với họ để họ quay đầu 여호와께서 하나님께서 자기를 사랑하는 자를 징계한다고 하셨습니다. Như trong Kinh Thánh đã nói, Đức Chúa Trời sửa phạt người Ngài yêu thương đúng không ạ? 네, 하나님의 자녀를 징계하셔요. Đức Chúa Trời sửa phạt con cái của Ngài 그러니까 하나님께서 이스라엘을 징계하신 이유도 Cái lý do mà Đức Chúa Trời sửa phạt dân Israel cũng vậy 기다리신 거죠. Đó là Ngài đang chờ đợi 그들이 정신을 차리고 Chờ đợi để họ tỉnh táo lại 우상 숭배를 버리고 để họ bỏ đi thần tượng 하나님께 돌아오기를 기다리셨던 거예요. Chờ họ để họ quay về với Đức Chúa Trời 그래서 15절에 Vì thế nên câu 15 내가 내 곳으로 돌아가서 저희가 그 죄를 뉘우치고 내 얼굴을 구하기까지 기다리리라. Ta sẽ đi, sẽ trở về nơi ta ngự cho đến khi chúng nhận biết tội mình và tìm kiếm mặt ta. Trong cảnh khốn cùng, chúng sẽ nhiệt thành tìm kiếm ta. 하나님의 본심은 Thật tâm của Đức Chúa Trời 이스라엘이 망하는 게 아니었습니다. Không phải là mong dân Israel bị tiêu vong 하나님이 이스라엘을 사랑하신 것처럼요. Giống như việc Đức Chúa Trời yêu thương dân Israel 그들도 하나님의 진심을 알고 하나님을 사랑하기를 원하셨어요. Và họ khi mà họ biết thật tâm của Đức Chúa Trời thì họ cũng mong muốn là yêu thương Đức Chúa Trời 그래서 그들이 돌아올 수 있도록 징계를 주신 거예요. Đức Chúa Trời cho sự sửa phạt là để mong họ có thể quay đầu 우리도 그렇죠. Chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 하나님께서 우리를 너무 사랑하시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời rất yêu thương chúng ta 징계를 주실 때도 있습니다. nên cũng có khi Ngài ban sự sửa phạt 우리가 미워서요, 아니면 사랑해서요? Vì Ngài ghét chúng ta hay Ngài yêu thương chúng ta 예, 우리를 사랑해서요. Dạ vâng, đúng rồi, vì Ngài yêu thương chúng ta 정신 차리고 다시 주님께 돌아올 수 있도록 징계를 주시는 거죠. Chúa cho sự sửa phạt để cho chúng ta có thể tỉnh thức lại và quay đầu về với Chúa
그리고 내가 구원받기까지도 하나님은 Và Đức 기다리셨습니다. Chúa Trời cũng đã chờ đợi cho đến khi chúng ta có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 베드로후서 3장 Chúng ta mở sách Phi-e-rơ 2 ạ, đoạn 3. 구절 Câu 9 ạ. 8절 9절입니다. Câu 8, câu 9 ạ. 베드로후서 3장 8절 9절 같이 읽어볼까요? Phi-e-rơ 2 đoạn 3 câu 8 câu 9 chúng ta cùng đọc. Thưa anh 사랑하는 em yêu 자들아, dấu, 죽게는 đừng quên 하루가 rằng trước mặt 천년 Chúa một ngày 같고 như nghìn năm, 천년이 하루 nghìn năm như 같은 một 이 ngày. 한 가지를 Chúa không chậm 잊지 trễ với 말라. lời hứa của 주의 Ngài như một 약속은 số 어떤 người 이에 nghĩ đâu. 더디다고 Nhưng Ngài 생각하는 kiên 것 nhẫn đối với 같이 anh em, 더딘 không 것이 muốn người 아니라 nào chết 오직 mất, 너희를 mà 대하여 mọi người đều an 오래 lạc. 참으사 아무도 멸망치 않고 다 회개하게 이르기를 원하시느니라. 예, 여기도 기다리신 하나님이 나타나 Ở trong 있습니다. này cũng bày tỏ về việc Đức Chúa Trời là đứng chờ đợi ạ. 사랑하는 자들아, 죽게는 하루가 천년 같고 Thưa anh em yêu dấu, đừng quên rằng trước mặt Chúa một ngày như nghìn năm. 하루가 천년 같다라는 말씀이 어떤 뜻일까요? Một ngày như nghìn năm có nghĩa là gì ạ? 부모에게 유치원생 자녀가 있는데요. Như bố mẹ có đứa con đang đi học mẫu giáo à? 놀이터에서 놀고 있던 아이가 갑자기 보이지 않는 겁니다. Một đứa trẻ con nhà mình đang chơi ngoài công viên đột ngột biến mất à? 공안에 신고했습니다. Và mình đã đi báo bên cơ quan à? 그래도 아이의 소식을 알 수가 없는 Nhưng mà 거예요. mình vẫn không biết tin tức của đứa con mình ở đâu à? 그 상황이라면 Và ở trong hoàn cảnh đó à? 부모님에게는 Đối với ba mẹ à? 1분, 1시간이 정말 수일처럼 느껴질 겁니다. 1 giờ sẽ dài rằng rẵng đúng không ạ? 그런데 5일 만에 아니면 6일 만에 아이를 다시 찾았다면 Nhưng mà nếu như ví dụ 5 ngày sau mà tìm lại được đứa trẻ, 그 5일, 6일은 너무나 힘들었겠지만 mặc dù trong 5-6 ngày đó rất là mệt mỏi và vất vả, 아이를 찾았기 때문에 nhưng mà vì đã tìm được con rồi ạ, 그 고통을 잊을 수 있습니다. thì có thể quên đi nỗi đau đớn đó ạ. 하나님 마음이 그렇다라는 겁니다. Tức là tấm lòng của Đức Chúa Trời là như vậy ạ. 9절에 Ở trong câu 9 ạ, 주의 약속은 어떤 이에 더디다고 생각하는 것 같이 더딘 것이 아니다. Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài như một số người nghĩ đâu. 여기서 주의 약속은 예수님 재림에 대한 약속입니다. Lời hứa ở đây là về sự tái lâm của Chúa Giêsu ạ. 어떤 사람들이 이런 말 할 수 Có 있겠죠. người thì cũng có thể nói như thế này ạ. 아니 예수님 징조, 재림의 징조 다 이루어지지 않았습니까? Chẳng phải là những dấu hiệu về việc Đức Chúa Giêsu tái lâm đều đã được ứng nghiệm rồi hay sao? 아 그러면 빨리 오셔야지 왜 이렇게 더디 오십니까? Nếu vậy thì sao Chúa không đến sớm đi, sao lại cứ đến trễ như vậy? 그렇게 더디 오신다는 게 아니다라는 거예요. Không phải là Chúa đến trễ đâu ạ. 왜 재림의 징조가 이루어졌지만 기다리고 계시는가? Tại vì sao mọi dấu hiệu đã được ứng nghiệm rồi mà Chúa vẫn chờ đợi ạ? 구원의 은혜를 베풀어 주시려고. Đó là để ban cho ân điển cứu rỗi ạ. 오직 너희를 대하여 오래 참으사 아무도 멸망치 않고 다 회개하게 이르기를 원하시느니라. Nhưng Ngài kiên nhẫn đối với anh em, không muốn một người nào chết mất mà muốn mọi người đều được ăn năn. Đều ăn năn à? 회개해야 복음을 듣고 믿을 수 있죠. Phải ăn năn, nghe tin lành rồi mới có thể nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 진짜 하나님은 우리가 또 죄인들이 돌아오기를 기다리십니다. Đức Chúa Trời thực sự mong muốn tội nhân quay trở về và nhận được sự cứu rỗi à? 저도 생각을 해보니까요. Khi mà thầy suy nghĩ à? 저는 2009년에 구원을 Thầy 받았습니다. đã nhận được sự cứu rỗi vào năm 2009 à? 이스라엘이 독립한 지 61년 만에 제가 구원 받았어요. Và thầy đã nhận được sự cứu rỗi sau khi mà Israel được độc lập 61 năm à? 그러니까 이스라엘이 이미 강대국이 됐어요. Tức là Israel chưa gì đã trở thành cường quốc à? 그 당시에도 재림의 징조는 거의 다 이루어졌습니다. Và thời đại đó thì những dấu hiệu về sự tái lâm của Chúa cũng gần như đã được hoàn tất à? 근데 주님이 2009년까지 안 오셔서 제가 구원받을 수 있었습니다. Nhưng mà vì Chúa vẫn chờ đợi đến năm 2009 nên thầy mới có thể nhận được sự cứu rỗi à? 너무 감사해요. Đó là điều rất cảm tạ. 제가 그 전에도 복음 많이 들었거든요. Trước đó thầy cũng đã được nghe tin lành nhiều à? 근데 깨닫지 Nhưng thầy 못했거든요. đã không nhận biết được à? 근데 제가 구원받기까지 주님은 기다려주셨어요. Nhưng mà Chúa vẫn luôn chờ đợi cho đến khi thầy nhận được sự cứu rỗi à? 그 기다리신 하나님, 죄인이 돌아오길 기다리신 하나님이 잘 나타낸 말씀이 바로 누가복음 15장입니다. Và lời Kinh Thánh bày tỏ về Đức Chúa Trời là đứng chờ đợi đó chính là sách Luca đoạn 15 à? 한 아버지가 있었는데 Có một người cha, 두 아들이 có 있었잖아요. hai con trai à? 근데 둘째 아들이 Nhưng mà người con trai thứ hai 아버지 유산을 미리 달라고 합니다. đã đòi trước cái phần tài sản mà cha sẽ ban cho mình à? 그 유산을 가지고 먼 나라로 갔죠. Người con trai đó đem theo phần tài sản này và đi đến một vùng đất xa. 거기서 그 많은 재산들을 허랑방탕하게 다 Và lúc 써버렸습니다. đó đứa con trai này đã tiêu xài hoang phí ở nơi đất phương xa đó à? 돈이 다 떨어졌네요. Tiền đã hết à? 그런데 이제 거기에
기근이 들었습니다. Năm đó thì ở đấy có nạn đói à? 아니, 돈 있을 때 친구지 돈 없으니까 누가 챙겨주겠습니까? Nếu không có tiền thì có làm gì có bạn, mà bạn thì cũng không có cái để lo cho mình ạ. 돼지가 먹는 쥐엄 열매를 좀 먹어보려고 그러는데도 제대로 챙겨준 사람이 없었습니다. Lúc đó cậu con trai định ăn vỏ đậu dành cho heo nhưng mà cũng không có ai cho ạ. 그때서야 비로소 그 둘째 아들은 후회를 했죠. Lúc đó cậu con trai thứ hai mới hối hận ạ. 그리고 회개도 했습니다. Rồi sau đó cũng ăn năn ạ. 우리 아버지, Nhà cha mình ạ. 우리 아버지한테는 품꾼들도 양식이 많은데 Cha mình thì có nhiều người làm công và cũng có nhiều đồ ăn. 내가 여기서 이렇게 굶어 죽게 됐구나. Mà sao mình lại đang chịu đói ở đây thế này? 아버지께로 돌아가자. Mình phải quay về với cha mới được. 아들로 안 받아주실지라도 Cho dù là cha không tiếp nhận mình là con trai đi nữa, 일꾼으로라도 받아주시면 좋겠다. nhưng mà ước gì cha cũng tiếp nhận mình là một người làm công cũng được. 그리고 이제 아버지께 Rồi sau 돌아갔거든요. đó người con trai này về với cha. 근데 그 모습을 아버지가 멀리서 봤습니다. Và từ đằng xa cha đã nhìn thấy hình ảnh của cậu con trai ạ. 무슨 뜻이에요? Có nghĩa là gì ạ? 아버지는 아들이 돌아오기를 기다렸던 Đó 거예요. là cha luôn chờ đợi cậu con trai quay trở về ạ. 그러니까 아들이 보이자마자 아버지가 달려갔습니다. Ngay khi nhìn thấy con trai trở về, cha đã chạy đến ạ. 여러분 중년의 남자들은 웬만해서는 잘 뛰지 않습니다. Thưa mọi người ạ, một người đàn ông ở độ tuổi trung niên ạ, nếu không phải chuyện gì đặc biệt mấy thì không có chạy được ạ. 길 가다가 잘 보셔요. 조깅하는 분들 빼고는 웬만해서 안 뜁니다. Ngoại trừ những người mà hay chạy bộ ở ngoài đường thì không có chạy đâu ạ. 근데 아버지는 자식을 향해 뛰어갔습니다. Nhưng mà người cha khi mà thấy con trai của mình ạ thì đã liền chạy vội đến ạ. 아들이 돌아오는 그날만 기다렸거든요. Tức là bởi vì người cha luôn chờ đợi ngày đó thôi ạ. 가서 아버지가 아들을 안아주고요. Người cha gặp con thì ngay lập tức ôm lấy ạ. 입을 맞추고 Đã hôn môi ạ. 너 왜 그랬어? 라고 책망하지 Cha 않고 không có trách mắng là sao con làm vậy, 잘 왔다 아들. mà nói rằng con đã về tốt rồi. 너무 즐거워했습니다. Ba rất mừng, 너무 ba 행복해했습니다. rất hạnh phúc. 죽었다고 생각한 아들이 돌아왔거든요. Bởi vì là người con trai tưởng rằng đã chết nhưng nay đã quay lại. 그거면 된 거예요. Chỉ cần vậy là được. 너 돈 어떻게 썼니 물어보지 않았습니다. Bà cũng không hỏi là con tiêu tiền thế nào rồi. 우리도 그러죠. Chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 하나님의 형상으로 창조된 우리인데요. Chúng ta là những người đã được sáng tạo theo hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ. 날 때부터 죄인이었고 하나님을 멀리 Từ khi 떠났습니다. sinh ra chúng ta đã rời xa Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 섬기라고 주신 모든 것들을 우리가 허랑방탕하게 다 써버렸죠. Mọi thứ mà Đức Chúa Trời ban cho để chúng ta có thể phụng sự Đức Chúa Trời thì chúng ta đã sử dụng một cách hoang phí ạ. 시간도, Thời gian, 돈도, tiền bạc, 젊음도, tuổi trẻ, 내 능력도. năng lực của mình. 그런데 우리가 하나님께로 돌아왔을 때에 Nhưng khi chúng ta quay trở về với Đức Chúa Trời ạ, 복음을 듣고 회개하고 하나님께로 돌아왔을 khi 때에 mà chúng ta ăn năn, nghe tin lành và quay trở về với Đức Chúa Trời ạ, 우리를 구원해 주셨습니다. Chúa đã cứu vớt chúng ta. 정말 하나님께서는 우리가 구원받기까지 기다리셨습니다. Đức Chúa Trời đã chờ đợi thực sự đến lúc mà chúng ta có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그만큼 우리를 사랑하시거든요. Vì Ngài yêu thương chúng ta đến mức đó ạ. 여기 로마서 5장 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Roma đoạn 5 ạ. Câu 8 ạ. 로마서 5장 8절. Roma đoạn 5 câu 8 ạ. 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Nhưng Đức Chúa 우리가 Trời 아직 đã tỏ 죄인 lòng yêu thương 되었을 của Ngài 때에 đối với chúng ta. 그리스도께서 Khi chúng ta 우리를 còn 위하여 là tội nhân, 죽으심으로 thì Đấng Christ 하나님께서 đã 우리에게 chết 대한 thay cho 자기의 chúng ta. 사랑을 확증하셨느니라. 이 말씀에도 하나님의 사랑이 잘 나타나 있습니다. Lời Kinh Thánh này cũng bày tỏ rõ về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 아직 죄인 되었을 때에 Khi chúng ta còn là tội nhân, 이렇게 한번 생각을 해보죠. chúng ta hãy thử nghĩ thế này xem ạ. 베트남에 Ở Việt Nam ạ, 만약에 nếu như ạ, 사람 100명을 죽인 사람이 있었다라고 생각을 해볼게요. thử như có người đã giết 100 người ạ, 100명을 죽였어요. đã giết 100 người ạ. 뉴스에 그 사람에 대한 뉴스가 계속 나옵니다. Và trên thời sự liên tục có tin tức về người này ạ. SNS에 그 사람에 대한 소식이 계속 Và 올라옵니다. trên mạng internet liên tục có cái tin tức về người này ạ. 어떻게 이런 사람이 있냐? Và mình có thể đánh giá làm sao có thể có một cái loại người như thế này. 그 사람이 이제 잡혔습니다, 공안에. Và sau đó người này bị bắt à? 그러면 사람들이 뭐라 그럴까요? Như vậy thì người ta sẽ nói gì ạ? 저 사람 사형시켜야 됩니다. Phải tử hình cái người này, 저 사람 죄값을 치러야 합니다. phải bắt người này trả giá cho tội lỗi của mình. 아마 대부분의 사람들이 그를 비난할 Có lẽ 겁니다. là đại đa số người khác đều sẽ phỉ báng người đó như vậy ạ. 한 사람 빼고요. Nhưng mà ngoại trừ một người ạ. 누구요? Là ai ạ? 엄마요. Là mẹ của người này ạ.
엄마는 죽이란 얘기 못합니다. Mẹ của người này không có thể nói cái lời rằng hãy giết nó à? 그리고 그 사람이 이제 법정에 섰다라고 가정을 해볼게요. Và giả sử như người đó đang đứng ở trước tòa án à? 사람들이 뭐라 그럴까요? Người ta sẽ nói gì à? 사형시키세요. Xin tử hình người này. 근데 어머니가 그 자리에 있었다면 Nhưng mà nếu như mẹ của người này ở đấy à? 용서해달라고 할 겁니다. Người mẹ sẽ cầu xin tha thứ cho con mình à? 내 아들 좀 용서해주라. Xin hãy tha thứ cho con trai tôi à? 할 수만 있으면 내가 차라리 벌 받겠다고. Nếu có thể, hay cho tôi chịu phạt thay đi à? 그러겠죠. Chắc là vậy đúng à? Sẽ là vậy đúng à? 우리가 아직 죄인 되었을 때, Khi chúng ta còn là tội nhân, 하나님은 우리가 죄인 되었을 때요, khi còn là tội nhân à? 오히려 하나님의 사랑을 우리에게 보여주셨습니다. Đức Chúa Trời đã cho thấy, bày tỏ về tình yêu thương của Ngài đối với chúng ta khi chúng ta còn là tội nhân à? 어떻게 해요? Như thế nào à? 예수 그리스도 그분의 독생자를 십자가에 죽게 하셨습니다. Ngài đã để cho con độc nhất của Ngài là Đấng Christ Giêsu chết thay à? 내 죄 때문에 Vì tội của mình à? 나를 비난하지 않으시고 Ngài không có phỉ báng chỉ trích chúng ta, 나를 정죄하지 Ngài không có 않으시고 định tội chúng ta, 나를 위해 독생자를 내어주셨습니다. mà Ngài đã ban con một của Ngài cho chúng ta. 하나님은 우리를 이렇게 Đức 사랑하십니다. Chúa Trời yêu thương chúng ta đến mức vậy à? 정말 우리가 구원받고 돌아오기까지 기다리셨던 거예요. Ngài chờ đợi cho đến khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi và quay trở về à? 예, 그리고 이제 하나님께서는 Và rồi Đức Chúa Trời à, 구원받은 그리스도인들이 상급을 받을 수 있도록 또 기다리십니다. cũng chờ đợi để cho cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự cứu rỗi có thể nhận được phần thưởng à? 예수님께서 상을 주시려고 기다리십니다. Đức Chúa Giêsu chờ đợi để ban phần thưởng à? 요한계시록 22장 Chúng ta mở sách Khải Huyền đoạn 22 à? 12절 Câu 12 à? 요한계시록 22장 12절 Khải Huyền đoạn 22 câu 12 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 보라, Này, 내가 hãy 속히 mau 오리니 chóng đem 내가 phần 줄 thưởng 상이 theo 내게 người 있어 ta, để thưởng cho 각 사람에게 mỗi 그의 người theo 일한 việc 대로 họ đã làm. 갚아주리라. 예. 우리가 일한 대로 주의 일을 행한 대로 갚아주시려고 상을 들고 기다리고 계십니다. Chúa đang vác theo phần thưởng và chờ đợi để ban thưởng cho chúng ta mỗi người khi mà làm theo công việc của Chúa. 여기 그의 일한 대로 갚아주리라. Ở đây trong này có nói rằng tùy theo việc họ đã làm, 예. 그의 성과대로 결과대로 갚아주시는 게 아니라 không phải là tùy theo cái kết quả mà mình đã làm được ạ. 당장의 눈앞에 보이는 결과가 Cho 없을지라도요. dù ngay trước mắt không thấy được cái kết quả, 일한 대로 갚아주리라. nhưng mà Chúa là đấng ban theo những gì mà chúng ta làm ạ. 네, 감사하죠. Đó là điều rất cảm tạ đúng không ạ? 자, 그런데 우리가 신앙이 침체될 때가 있습니다. Nhưng mà cũng có lúc đời sống đức tin của chúng ta bị trì trệ. 마음이 구원받았을 그때와 같지 않을 때도 있습니다. Cũng có lúc tấm lòng của chúng ta không được như lúc mới nhận sự cứu rỗi à? 마음이 식을 때도 있고요. Cũng có lúc tấm lòng buồn à? 신앙이 후퇴될 때도 Cũng 있습니다. có lúc đời sống đức tin bị đi lùi à? 신약 성경에서는 신앙에 잠을 잔다라고 표현을 Ở 하는데요. trong Kinh Thánh Tân Ước thì có biểu hiện là những người ngủ ở trong đức tin à? 근데 신앙에 침체가 돼 있으면 기쁜 마음으로 자원해서 주의를 할 수 없잖아요. Nhưng mà khi mà đức tin bị trì trệ thì không có thể làm công việc của Chúa một cách tự nguyện và vui mừng đúng không ạ? 근데 그때도 주님께서는 Nhưng mà lúc đó Chúa 우리를 기다려 주십니다. vẫn chờ đợi chúng ta 다시 일어나서 để chúng ta vực dậy à? 주님 뜻대로 살아갈 수 있도록요. Và lại sống theo ý muốn của Chúa tiếp à? 그래서 Để vậy à? 상급을 주시려고요. Ban cho chúng ta phần thưởng à? 오해하시면 안 Mọi 됩니다. người không được hiểu lầm à? 내가 주님 뜻대로 살지 못할 때 Khi mà chúng ta không sống theo ý muốn của Chúa à? 주님이 분노하시는 게 아니에요. Không phải là Chúa sẽ phẫn nộ à? 네가 어떻게 그럴 수 있어? Sao con có thể làm như vậy? 네가 매를 버는구나. Con đáng đánh. 그게 아닙니다. Không phải như vậy à? 하나님은 마음 아파하십니다. Tấm lòng của Đức Chúa Trời sẽ rất đau lòng à? 하나님은 우리가 가장 행복하기를 가장 원하시는 분이거든요. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn chúng ta nhận được hạnh phúc nhất à? 하나님께서는 우리가 잘 되기를 너무 Đức Chúa 원하시거든요. Trời là đấng muốn chúng ta được tốt nhất à? 그래서 주님은 우리를 또 일으켜 세워주십니다. Nên là Chúa lại vực chúng ta dậy à? 디모데후서 4장 Chúng ta mở sách Timôthê 2 đoạn 4 à? 먼저 히브리서 1장을 보겠습니다. Chúng ta mở 1장. Hebrew đoạn 1 trước đi ạ. 히브리서 1장 3절 Hebrew đoạn 1 câu 3.
이는 하나님의 영광의 광채시요 그 본체의 형상이시라. 그의 능력의 말씀으로 만물을 붙드시며 죄를 정결케 하는 이 일을 하시고 높은 곳에 계신 위엄의 우편에 앉으셨느니라. Con là ánh sáng rực rỡ của vinh quang Đức Chúa Trời và là hình ảnh trung thực của bản thể Ngài. Con dùng lời quyền năng của Ngài mà nâng đỡ muôn vật. Sau khi tẩy sạch tội lỗi, Ngài ngồi bên phải đứng tôn nghiêm ở trên trời. 이분은 예수님이십니다. Ở đây con là Đức Chúa Giêsu ạ. 예, 그분은 하나님의 영광의 광채시요 그 본체의 형상이시라. 예수님은 하나님이셔요. Ngài là ánh sáng rực rỡ vinh quang của Đức Chúa Trời và là hình ảnh trung thực của bản thể Ngài. Tức là Đức Chúa Giêsu cũng chính là Đức Chúa Trời ạ. 능력이 무한하신 분입니다. Ngài là người có quyền năng vô hạn ạ. 그래서 그의 능력의 말씀으로 만물을 붙드시며 Bởi vậy nên Ngài dùng lời quyền năng của Ngài mà nâng đỡ muôn vật ạ. 예수님께서는 말씀으로 우주 만물을 창조하셨고요. Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu đã sáng tạo muôn vật bằng ngôi lời ạ. 말씀으로 만물을 붙들고 계십니다. Ngài cũng đã gây dựng nâng đỡ muôn vật bằng ngôi lời ạ. 근데 말로만 되지 않는 게 있죠. Nhưng mà có một cái không thể dùng lời không mà được ạ. 죄를 용서해 주시는 것은 말로만 되는 게 아니에요. Cái việc tha thứ cho tội lỗi thì không thể nào mà dùng lời nói không là được ạ. 왜냐하면 죄는 죄 값을 치러야 Bởi 되거든요. vì đối với tội lỗi thì phải trả giá cho tội lỗi đó ạ. 그래서 예수님께서 이 땅에 Vì 오셔서 thế nên Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này ạ. 죄를 정결케 하는 이 일을 하신 겁니다. Ngài đã đến để làm công tác tẩy sạch tội lỗi ạ. 일이요. Là công việc ạ. 그건 말로만 안 되니까. Cái đó không có thể là bằng lời nói được ạ. 누구를 위해서요? Là vì ai ạ? 나를 위해서요. Vì mình ạ. 그리고 십자가에서 죽으시고 사흘 후에 부활하셨습니다. Và Ngài đã chết trên thập tự giá, 3 ngày sau Ngài đã phục sinh đúng không ạ? 그리고 승천하셨습니다. Và sau đó Ngài đã thăng thiên ạ. 그리고 높은 곳에 계신 위엄의 우편에 앉으셨느니라. Và Ngài ngồi bên phải đứng tôn nghiêm ở trên trời ạ. 자, 그런데요. Thế nhưng 우리가 힘들 때에, khi mà chúng ta mệt mỏi 우리가 지치고 쓰러져 있을 때에 khi chúng ta kiệt quệ mất sức 우리 곁으로 오신다라는 거 아십니까? chúng ta có biết được rằng Chúa cũng đã đến bên chúng ta không ạ? 우리 곁에 오셔서 우리를 다시 일으켜 주십니다. Ngài đến bên chúng ta và vực chúng ta dậy ạ. 디모데후서 Chúng ta mở Timôthê 2 ạ, 4장 đoạn 4 ạ. 17절. Câu 17 ạ. 주께서 내 곁에 서서 나를 강건케 하심은 Nhưng Chúa đứng bên ta và ban năng lực cho chúng ta để chúng ta có thể giao truyền tin lành một cách chu toàn. 예, 주님께서 내 곁에 서셔서 일어서셔서 나를 강하게 해주신다라는 거예요. Có nghĩa là Chúa đứng ở bên cạnh chúng ta và làm cho chúng ta trở nên mạnh mẽ. 나에게 힘을 주신다라는 거예요. Tức là Ngài trở thành sức lực cho chúng ta. 어떻게요? Bằng cách nào ạ? 예, 여러분 만약에 좋은 날씨에 감사하셨습니까? Thưa mọi người đã có từng cảm tạ về việc Chúa ban cho một ngày tốt đẹp không ạ? 날씨가 너무 좋아서 마음이 좋아지신 적 있을까요? Mình đã bao giờ tâm trạng cảm thấy vui vẻ vì ngày hôm đó thời tiết tốt không ạ? 하나님께 감사하셨습니까? Và mình đã cảm tạ Đức Chúa Trời chưa ạ? 예, 하나님께서 여러분에게 힘을 주신 겁니다. Vâng, Đức Chúa Trời sẽ ban cho mọi người sức mạnh qua đó ạ. 찬양을 듣는데 너무 감사가 되셨습니까? Mọi người đã bao giờ từng cảm thấy rất cảm tạ khi mà nghe thánh ca chưa ạ? 위로가 되셨습니까? Mình có được cảm thấy an ủi không ạ? 예, 하나님께서 나를 강건케 해주신 거예요. Vâng ạ, là Chúa đang làm cho mình trở nên vững mạnh ạ. 주님이 내 곁에 계시다라는 거예요. Là việc Chúa đang ở cùng với mình ạ. 주일에 와서 점심을 먹는데요. Cái việc mà mình đến ngày Chủ nhật và ăn cơm trưa 메뉴가 너무 và 맛있었습니까? cái menu hôm đó rất là ngon ạ. 예, 주님께서 또 그렇게 힘을 주신 거예요. Vâng, Chúa cũng ban sức mạnh cho mình như vậy ạ. 다시 일으켜 주시는 겁니다. Là để cho mình vực dậy ạ. 말씀을 듣고 힘이 나셨다면, Nếu như mà mình đã cảm thấy sức mạnh khi mà nghe lời của 교제를 Chúa, 통해서 힘을 và 얻으셨다면, nếu như mà mình đã thấy được sức mạnh khi mà 형제자매들 통해서 격려를 và 받으셨다면, nếu như chúng ta được động viên thông qua anh chị em ạ, 예, 주님이 나를 이렇게 세워주신 đó 거예요. là Chúa đang gầy dựng chúng ta, vực chúng ta dậy ạ. 주님이 내 곁에 계시다는 증거입니다. Đó chính là chứng cứ rằng Chúa ở cạnh chúng ta. 주께서 내 곁에 서서 나를 강건케 하심은 Như ở đây có nói là Chúa đang đứng bên ta và ban năng lực cho chúng ta. 예, 왜 예수님께서는 우리를 계속 그렇게 일으켜 주실까요? Tại vì sao Chúa lại cứ liên tục làm vực chúng ta dậy ạ? 아직 구원받아야 될 영혼들이 많거든요. Đó là bởi vì vẫn còn nhiều linh hồn phải nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리를 통해서 복음이 전해져야 되거든요. Bởi vì tin lành phải được truyền giao qua chúng ta. 그래서 17절에 Nên câu 17 ạ. 주께서 내 곁에 서서 나를 강건케 하심은 나로 말미암아 전도의 말씀이 온전히 전파되어 이방인으로 듣게 하려 하심이니 Chúa đã đứng bên ta và ban năng lực cho ta để ta có thể giao giảng về truyền tin lành một cách chu toàn cho tất cả dân ngoại đều nghe. 예, 주님께서는 Chúa
정말 이 전도의 말씀이 우리를 통해 전파되기를 원하십니다. Mong muốn lời tin lành này có thể được truyền giao thông qua chúng ta. 하나님 기다리시지 않아요. Đức Chúa Trời chờ đợi 죄인들이 돌아오기를 기다리시지 않아요. Đức Chúa Trời chờ đợi để cho tội nhân quay trở về 그리고 우리가 이 복음을 전파할 때요. Và khi mà chúng ta truyền giao tin lành này 그 일에 대한 상을 주시잖아요. và Chúa cũng ban cho phần thưởng thông qua việc này đúng không ạ? 그러니까 우리에게는 상을 주시려고 기다리시고 Chúa chờ đợi để ban cho chúng ta phần thưởng 죄인들에게는 구원을 베풀어 주시려고 기다리시는 거예요. 죄인들에게는 구원을 베풀어 주시려고 기다리시는 Chúa 거예요. chờ đợi để ban ân điển là sự cứu rỗi cho tội nhân 그래서 여러분 우리에게 주어진 오늘도요. 하나님께서 우리에게 주신 기회입니다. Thưa mọi người, ngày hôm nay mà Chúa ban cho chúng ta cũng là cơ hội mà Chúa đang ban đấy 전도를 위해 수고할 수 있는 기회 주셨고요. Chúa cũng ban cho chúng ta cơ hội để vất vả vì tin lành 교회를 위해 수고할 수 있는 기회를 Chúa 주셨고요. đang ban cho chúng ta cơ hội để vất vả vì hội thánh 이방인들에게 선을 베풀 수 있는 기회를 Chúa 주셨습니다. đang ban cho chúng ta cơ hội để mở đường có thể làm những việc lành cho dân ngoại 그래서 우리에게 영원한 상급을 주시려고 하시는 거예요. Nên bởi vậy nên là Chúa muốn ban cho chúng ta phần thưởng đời đời qua đây 자, 다시 이사야 30장 돌아가 봅니다. Chúng ta cùng mở lại Ê-sai đoạn 30 18절에 câu 18 자, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc 그러나 여호와께서 기다리시나니 이는 너희에게 은혜를 베풀려 하심이요 일어나시리니 이는 너희를 긍휼히 여기려 하심이라. 대저 여호와는 공의 하나님이시라. 무릇 그를 기다리는 자는 복이 있도다. 자, 생각해 보겠습니다. Chúng ta nghĩ xem 내가 죄인이었는데 Mình là tội nhân 하나님께서 내가 구원받기까지 기다리셨습니다. Đức Chúa Trời chờ đợi cho đến khi mình nhận được sự cứu rỗi 내가 구원받고 주님 뜻대로 살지 못할 때도 Cũng có 있었는데요. lúc là mình không có thể sống theo ý muốn của Chúa 주님은 기다려 주셨고 Nhưng mà Chúa vẫn chờ đợi 나를 다시 이렇게 세워 Và 주셨습니다. Ngài vẫn vực chúng ta dậy 그렇다면 Nếu vậy 하나님 뜻대로 살면서 Trong khi mà chúng ta sống theo ý muốn của Chúa 하나님의 축복을 기다리는 사람에게는 Đối với người mà chờ đợi sự chúc phước của Chúa 얼마나 큰 복을 주시겠습니까? thì Chúa sẽ ban cho phước lành lớn như thế nào đây 하나님은 은혜를 주시려고 기다리십니다. Chúa là đấng chờ đợi để ban cho chúng ta 우리에게. phước lành 자, 우리가 기도해야 될 게 많이 있습니다. Có nhiều cái chúng ta phải cầu nguyện 소원이 많이 있습니다. Chúng ta phải có nhiều ước muốn 그러죠? Đúng không 내 가족들의 구원, Về sự cứu rỗi của gia đình 내 가족들의 신앙의 회복, Về việc hồi phục đức tin của gia đình mình 아니면 나의 신앙의 회복, Hay là sự hồi phục trong đức tin của mình 베트남 선교, Hay việc truyền giáo ở Việt Nam 우리가 원하는 것들이 있잖아요. Có những cái mà chúng ta mong muốn 그럴 때 Khi đó 어렵고 힘든 상황 중에 있을 때요. Khi mà ở trong hoàn cảnh mệt mỏi khó khăn 예, 낭망하지 마시고 Chúng ta đừng nản lòng 포기하지 마시고 Chúng ta cũng đừng từ bỏ 우리는 하나님을 기다려야만 합니다. Chúng ta phải chờ đợi Đức Chúa Trời 주님 몸된 교회 안에 거하면서 Chúng ta phải vừa ở trong hội thánh thân thể của Chúa 주님께서 내게 맡기신 일을 하면서요. Và khi mà chúng ta làm công việc mà Chúa giao phó cho chúng ta 주님을 기다려야만 합니다. Và Chúa chờ đợi 왜냐하면 Bởi vì 주님은 나를 긍휼히 여기시거든요. Bởi vì Chúa thương xót chúng ta 정말 나를 불쌍히 여기셔요. Và Ngài thực sự thương mến chúng ta 나를 너무나 사랑하셔요. Ngài rất yêu chúng ta 내 마음의 소원이 이루어지길 원하셔요. Ngài muốn có thể thực hiện ước muốn trong lòng chúng ta 근데 기다리셔요. Nhưng mà chờ đợi 가장 좋을 때 주시려고요. Ngài chờ đợi cho đến khi đến thời điểm tốt nhất 우리는 그때를 모르니까요. Bởi vì chúng ta không biết thời điểm đó là khi nào 기도하면서 Nên chúng ta cứ cầu nguyện 기다려야 되는 거예요. và chờ đợi 하나님은 공의의 하나님이십니다. Đức Chúa Trời là đấng công minh 뿌린 대로 거두게 해주십니다. Ngài là đấng ban cho những gì mà chúng ta gieo 행한 대로 갚아주십니다. Chúng ta làm gì thì Chúa sẽ báo trả theo điều 그래서 đấy 내가 주님 뜻을 믿고 Nên là chúng ta cần phải tin ý muốn của Chúa 주님께 기도하고 Cầu nguyện với Chúa 주님 뜻 가운데 살아간다면요. Sống trong ý muốn của Chúa 내가 원하는 그거, Thì điều mà chúng ta muốn đó 내가 기도하고 있는 그거요. Điều mà chúng ta cầu nguyện đó 하나님께서 Đức 들어주십니다. Chúa Trời sẽ lắng nghe 우리는 더 기다려야 합니다. Chúng ta phải chờ đợi hơn 한나 이야기를 아실 Mọi 거예요. người sẽ biết câu chuyện của Anne 한나에게는 자녀가 없었습니다. Anne thì đã không có con cái 하나는 하나님을 사랑하는 사람이었어요. Anne là người yêu thương Đức Chúa Trời 자녀가 없어도 성전에 계속 올라갔습니다. Dù là không có con nhưng bà vẫn luôn lên đền thờ 기분 나쁘다고 힘들다고 성전에 안 간 게 아니고요. Không phải là vì bà cảm thấy tâm trạng khó chịu
và mệt mỏi nên không đến đền thờ à? 그래도 성전에 올라갔습니다. Dẫu vậy bà vẫn lên đền thờ à? 한나에게는 남편도 위로가 되지 않았잖아요. Đối với Anne thì chồng cũng không có thể trở thành sự an ủi của bà đúng không ạ? 남편이 맞는 말은 하는데 한나에게 위로는 안 되잖아요. Chồng thì có nói lời có vẻ đúng nhưng mà không có thể trở thành sự an ủi cho Anne à? 한나가 아이가 없으니까요. Vì Anne không có con à? 남편이 얘기해 주는 거예요. Nên chồng mới nói rằng 아 여보 mình ơi, 왜 그렇게 힘들어합니까? sao mình cứ mệt mỏi như vậy? 10명의 아들보다 내가 더 낫지 않습니까? Chẳng phải anh không hơn 10 con trai hay sao? 맞죠? Đúng à? 예, 말은 맞죠. Thì đúng ạ, nói là nói đúng đấy 근데 ạ. 아내에게 위로는 안 됩니다. Nhưng mà không có thể trở thành sự an ủi cho người vợ được à? 그런데도 Dẫu vậy à, 성전에 올라가고 하나님께 기도하잖아요. Anne vẫn lên đền thờ và cầu nguyện với Đức Chúa Trời à? 또 분인나라고 하는 다른 남편의 다른 아내가 핍박을 합니다. Và còn bị một người vợ khác của Phinena là bắt nạt à? 너무 힘들잖아요. Lúc đó rất là mệt mỏi đúng không ạ? 위로받을 곳이 Không 없잖아요. có chỗ nào được an ủi à? 근데 하나는요. Nhưng mà Anne 성전에 끝까지 올라가고 vẫn cứ lên đền thờ đến cùng à? 정말 하나님을 기다렸습니다. Và đã thực sự chờ đợi Đức Chúa Trời à? 한나가요. Anne 자기를 어떻게 소개하냐면 đã giới thiệu bản thân mình như thế nào ạ? 저는 마음이 슬픈 여자입니다라고 합니다. Tôi là người phụ nữ có lòng đau buồn. 진짜 슬펐던 것 같아요. Có vẻ như thực sự bà đã rất đau buồn à? 진짜 슬펐을 것 같아요. Có vẻ như thực sự là bà đã rất đau buồn à? 이 세상에서 위로가 없거든요. Bởi vì trên đời này thì không có điều gì an ủi cho bà được à? 그래서 그녀는 정말 하나님을 기다렸습니다. Nên người phụ nữ này đã thực sự chờ đợi Đức Chúa Trời à? 결과가 Và 무엇입니까? kết quả là gì ạ? 하나님께서 한나에게 사무엘이라고 하는 훌륭한 아들을 Đức 주셨어요. Chúa Trời đã ban cho Anne một người con trai tuyệt vời là Samuel đúng không ạ? 왜 한나가 아들을 그렇게 원했을까? Tại vì sao Anne lại mong muốn có con trai như vậy à? 어쩌면요. Có khi ạ, 이스라엘 백성들을 위함일 수 있습니다. đó là vì dân Israel à? 왜냐면 그때 사사 시대잖아요. Bởi vì thời đó là thời các quan xét à? 사람들이 자기 소견대로 행할 때잖아요. Lúc đó là thời mà người ta làm theo những ý của mình đúng không ạ? 근데 자기가 제사장 집에 시집으로 왔거든요. Nhưng mà Anne thì đã được đi lấy chồng vào gia đình của thầy tế lễ à? 자기가 아들을 낳으면 Nên nếu như mà mình sinh con trai à 훌륭한 제사장이 되어서 thì có thể trở thành một thầy tế lễ tuyệt vời. 우리 이스라엘 백성들을 하나님께로 인도하는 훌륭한 제사장이 되지 않을까 그런 생각했을 수 있습니다. Và cũng có thể là trở thành một thầy tế lễ của Đức Chúa Trời tuyệt vời và dẫn dân sự Israel quay về với Đức Chúa Trời. 한나는 하나님을 기다렸습니다. Anne đã chờ đợi Đức Chúa Trời à? 여러분 한나도요 공의의 하나님을 믿었습니다. Thưa mọi người, Anne cũng đã chờ đợi và tin cậy vào Đức Chúa Trời là đấng công minh à? 사무엘상 2장 Chúng ta cùng mở sách Samuel nhất đoạn 2 à? (3절입니다) Câu 3. 사무엘상 2장 3절 Samuel nhất đoạn 2 câu 3. 심히 교만한 말을 다시 하지 말 것이며 오만한 말을 너희 입에서 내지 말지어다. 여호와는 지식의 하나님이시라 행동을 달아보시느니라. Đừng nói những lời kiêu căng nữa, chớ để những lời ngạo mạn ra từ miệng các ngươi, vì Giê-hô-va là Đức Chúa Trời thông biết mọi điều, Ngài đánh giá mọi hành động. 여호와는 지식의 하나님이시라. Ở đây có nói Đức Giê-hô-va là người thông biết mọi điều, 행동을 달아보시느니라. Ngài đánh giá mọi hành động. 예, 우리가 어떻게 행하는지 보신다라는 거예요. Có nghĩa là Chúa sẽ xem chúng ta hành động như thế nào ạ? 그리고 거기에 합당한 은혜를 베풀어 Và 주신다는 Chúa 거예요. sẽ ban cho ân điển xứng đáng với điều đó. 하나님은 공의 Đức Chúa 하나님이시거든요. Trời là đấng công minh nên mới vậy ạ. 하나님께서는요. Và Đức Chúa Trời ạ, 정말 하나님을 신뢰하고 기다리는 사람을 아십니다. biết người nào mà tin cậy và chờ đợi Đức Chúa Trời ạ. 그래서 Bởi vậy nên là 그 마음에 그 믿음에 합당한 결과를 주시는 거예요. Chúa sẽ ban cho kết quả xứng đáng cho đức tin đó ạ. 우리도 Chúng ta 기다려야 될 일들이 많이 có 있습니다. nhiều việc phải chờ đợi ạ. 하나님의 도움이 아니면 해결될 수 없는 문제들이 있습니다. Cũng có những việc mà nếu như không phải là sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời thì không có thể giải quyết được ạ. 가족 전도도 Kể 그렇고요. cả trong việc truyền giảng cho gia đình cũng vậy 가족들의 ạ. 신앙 회복도 Trong cái 그렇고요. việc hồi phục đức tin cho gia đình cũng vậy. 내 신앙의 회복도 그렇고요. Việc hồi phục đức tin của mình cũng vậy. 내 힘으로 할 수 없는 게 많이 Có 있잖아요. nhiều cái mình không thể làm được bằng sức của mình. 우리는 하나님을 기다려야 Chúng 합니다. ta phải chờ đợi Đức Chúa Trời ạ. 한나처럼 기도하면서요. Mình phải cầu nguyện như Anne ạ. 주님 몸된 귀 안에 거하면서요. Mình phải vừa ở trong hội thánh thân thể của Chúa. 주님께서 내게
맡기신 작은 일들을 하면서요. Và mình phải vừa làm những công việc nhỏ mà Chúa giao phó cho mình. 여러분 포기하는 건 기다리는 게 아닙니다. Thưa mọi người, từ bỏ không phải là chờ đợi à? 여러분 낭망하는 건 기다리는 게 아닙니다. Sự nản lòng đó cũng không phải là chờ đợi à? 아무것도 하지 않는 것도 기다리는 게 아닙니다. Cái việc mình ngồi yên không làm gì nó cũng không phải là sự chờ đợi à? 우리는 기도하면서 기다려야 합니다. Chúng ta phải vừa cầu nguyện và vừa chờ đợi à? 주님 뜻을 행하면서 기다려야 합니다. Chúng ta phải vừa làm theo ý muốn của Chúa và vừa chờ đợi à? 주님 몸된 교회 안에서 기다려야 합니다. Và chúng ta cũng phải vừa chờ đợi khi đang ở trong hội thánh thân thể của Chúa à? 생각해 보십시오. Mọi người hãy thử nghĩ xem à. 하나님께서는 내게 구원의 은혜를 주실 때까지 기다리셨습니다. Chúa đã chờ đợi cho đến khi mà chúng ta có thể nhận biết được tin lành à? 내가 구원받을 때까지요. Cho đến khi mình nhận được sự cứu rỗi 나 à? 같은 죄인을 위해서요. Vì một tội nhân như mình, 내가 넘어져 있을 때도요. kể cả khi chúng ta vấp ngã, 내가 죄 가운데 있을 때도요. khi chúng ta ở trong tội lỗi à? 그런 나를 기다려 주셨습니다. Ngài vẫn luôn chờ đợi chúng 내가 ta 다시 일어나서 주님 뜻대로 살 수 있도록요. để cho chúng ta có thể đứng dậy và sống theo ý muốn của Chúa à? 그런데 Nhưng à, 정말 우리가 주님을 신뢰하면서 기다린다면, nếu như chúng ta thực sự tin tưởng và sống theo ý muốn của Chúa 주님 뜻이 이루어지길 기다린다면요. và chúng ta thực sự chờ đợi cái việc ý muốn của Chúa được thực hiện à? 그거 주님께서 안 들어주시겠습니까? Thì liệu rằng Chúa lại không có thực hiện điều đó hay sao à? 들어주십니다. Chúa sẽ lắng nghe à? 그래서 우리는 기다려야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta phải chờ đợi à? 너희 중에 누가 아들이 떡을 달라 하면 돌을 주며 생선을 달라 하면 뱀을 줄 사람이 있겠느냐? Ở trong kinh thánh Chúa đã nói rằng à, ai trong các ngươi xin bánh mà cho đá. 너희가 악한 자라도 자식에게 좋은 것을 줄 알거든 하물며 하늘에 계신 너희 아버지께서 구하는 자에게 좋은 곳으로 주시지 않겠느냐? Dù các ngươi có ác thì cũng muốn ban cho con mình điều tốt, huống hồ là Đức Chúa Trời lại không muốn ban cho những người tìm cầu mình sự tốt đẹp hay sao? 예, 하나님께서는 적합한 때를 아십니다. Đức Chúa Trời biết cái thời điểm phù hợp nhất à? 가장 좋은 때를 아십니다. Ngài biết cái thời điểm thích hợp nhất à? 그때 주시는 거예요. Ngài ban cho vào lúc đó à? 저희 이제 그 태자매님 아시죠? Mọi người biết người chị em The đúng không ạ? 네, 이제 취업을 하기로 했고 취업이 됐습니다. Người chị em The quyết định đi xin việc và bây giờ mới tìm được việc à? 전도를 너무 하고 싶으니까 Tại vì là người chị em rất là muốn truyền giảng à? 직장 생활 관계 속에서 전도를 해보려고요. Nên là người chị em muốn là thông qua cái nơi làm việc mà có thể truyền giảng được à? 네, 근데 이 자매님이 이제 그 취업을 하려고 여기저기 이력서를 보냈는데 Lúc đó thì người chị em The có gửi hồ sơ gửi CV xin việc ở nhiều công ty à? 저희 한 자매님이 한국 자매님이요 여기 한번 이력서 써보라고 이렇게 안내를 해주셨어요. Và trong số đó thì có một người chị em Hàn Quốc giới thiệu cho người chị em The là hãy thử nộp hồ sơ xin việc vào công ty này xem. 그래서 이제 그 얘기를 저한테 얘기해 주신 겁니다. Và sau đó là người chị em đó chia sẻ cho thầy à? 근데 제가 그거 바로 얘기 안 했습니다. Nhưng mà ngày hôm đó thì thầy chưa có nói luôn với người chị em The à? 주일 일정 끝날 때까지 기다렸습니다. Thầy đã phải chờ đến khi mà hết cái lịch trình ngày chủ nhật rồi mới nói à? 왜냐면 그 소식 때문에 마음이 이렇게 많은 생각이 올라올 수 Tại 있잖아요. vì là bởi cái tin tức đó thì trong tấm lòng có thể nảy lên nhiều suy nghĩ à? 네, 그래서 일정 끝나고 안내해 Nên 드렸습니다. là sau khi mà kết thúc lịch trình thì thầy mới nói cho người chị em biết à? 네, 여러분 저 같은 사람도 이런 거 생각합니다. Thưa mọi người ạ, người như thầy 네, 저 같은 사람도 이렇게 생각을 해요. một người như thầy cũng suy nghĩ như thế này à? 하물며 하나님께서는요. Thì huống hồ là Đức Chúa Trời à? 너무나 선하시고 Là đấng rất thiện lành à? 너무나 나를 사랑하시고 Là đấng rất yêu thương mình à? 내가 잘 되기를 원하시는 하나님께서 Là đấng mong muốn mình được tốt lành à? 기다리는 사람에게 안 주시겠습니까? Thì Ngài lại không có ban cho người chờ đợi Ngài hay sao ạ? 예, 가장 완벽한 순간에 하나님의 때에 주시는 겁니다. Đức Chúa Trời ban cho vào thời điểm thích hợp nhất, hoàn hảo nhất à? 우리 시편 40편 Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 40 à? (1절입니다) Câu 1 à? 시편 40편 1절 Thi Thiên đoạn 40 câu 1 à? 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 내가 여호와를 기다리고 기다렸더니 귀를 기울이사 나의 부르짖음을 들으셨도다. 여기 한국어 성경에는요. 내가 여호와를 기다리고 기다렸더니 두 번 나와 있어요. Ở trong kinh thánh tiếng Hàn thì nói là tôi chờ đợi và chờ đợi Đức Giê-hô-va. 예, 어떤 형제자매님들이 이렇게 얘기하실 수도 있습니다. Có anh chị em nào đó cũng có thể nói như thế này à? 아, 목사님, 저 목사- 많이 기다렸어요. Mục sư ơi, tôi chờ đợi nhiều lắm rồi. 네, 제가 제 남편 전도하는 거 20년 기다렸어요. Tôi chờ đợi cái việc truyền giảng cho chồng 20 năm rồi đấy ạ. 지금도 전도
그만큼 오래 기다렸습니다. Tôi chờ đợi đến mức lâu như thế rồi đấy ạ. 더 이상 못 기다릴 것 같아요. Chắc là giờ tôi không chờ đợi được thêm nổi nữa đâu ạ. 예, 그때부터 기다리셔야 돼요. Từ lúc đó là mình phải chờ đợi ạ. 내가 여호와를 기다리고 기다렸더니 Tôi chờ đợi, trông đợi Đức Giê-hô-va. 그러니까 앞에 기다리고는 내 육신적으로 내 의지로 기다렸다면요. Nếu như cái phần phía trước là mình chờ đợi theo cái ý chí và cái thể xác của mình ạ. 도저히 내 의지로 기다릴 수 없을 그때에는 Thì đến cái thời điểm mà mình không thể nào mà chờ đợi theo cái ý chí của mình nữa. 그때부터는 믿음으로 기다려야 되는 Thì 거예요. từ khi đó mình phải chờ đợi bằng đức tin ạ. 내가 기다리고 기다렸더니 Tôi chờ đợi, trông đợi ạ. 귀를 기울이사 나의 부르짖음을 하나님께서 들으셨도다. Ngài nghiêng tai qua nghe tiếng kêu cầu của tôi. 여러분 신앙의 많은 문제들은요. Thưa mọi người, nhiều vấn đề ở trong đức tin ạ. 우리가 기다릴 때에 해결이 됩니다. Nó sẽ được giải quyết khi mà chúng ta chờ đợi ạ. 포기하지 마시고요. Chúng ta đừng từ bỏ ạ. 낭망하지 Chúng ta 마시고요. đừng nản lòng ạ. 아무것도 안 하고 그냥 그렇게 계시지도 Và 마시고 chúng ta cũng đừng có ngồi im và không làm gì ạ. 은혜를 베풀어 주시는 하나님을 기대하면서 Chúng ta hãy chờ đợi vào Đức Chúa Trời là đứng ban cho ân điển ạ. 그분께서 주실 복을 기다리면서 Chúng ta hãy chờ đợi vào phước mà đứng đó ban cho ạ. 네, 기도하면서 기다리는 겁니다. Chúng ta phải vừa cầu nguyện và vừa chờ đợi ạ. 하나님은 공의의 하나님이십니다. Đức Chúa Trời là đấng công minh ạ. 행한 대로 반드시 갚아주십니다. Ngài nhất định sẽ báo trả theo những gì chúng ta làm ạ. 네, 다시 이사야 30장 돌아와 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở lại Ê-sai đoạn 30 ạ. 18절 Câu 18 ạ. 예, 같이 읽고 마치겠습니다. Chúng ta cùng đọc và kết thúc ạ. Dù vậy, Đức 자, Giê-hô 18절 câu 18 ạ. Ê-sai đoạn 30 câu 18 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 그러나 여호와께서 기다리시나니 이는 너희에게 은혜를 베풀려 하심이 아니요 일어나시리니 이는 너희를 긍휼히 여기려 하심이라. 대저 여호와는 공의의 하나님이심이라. 무릇 그를 기다리는 자는 복이 있도다. 예. 우리 하나님은 불의하신 분이 아니세요. Đức Chúa Trời của chúng ta không phải là đứng bất công ạ. 예. 우리를 잊어버리시는 분이 아닙니다. Ngài không phải là đứng quên mất đi chúng ta. 요셉이 감옥에 갇혔을 때 Khi mà Joseph bị giam ở trong ngục ạ. 떡 맡은 관원장, 술 맡은 관원장의 꿈을 해몽해 줬잖아요. Joseph đã giải mộng cho quan hầu bánh và quan hầu rượu đúng không ạ? 요셉의 해몽대로 술 맡은 관원장은 감옥에서 나와서 복직이 됐습니다. Và theo như cái sự giải mộng của Joseph thì quan hầu rượu đã được thả ra khỏi tù và được phục chức ạ. 감옥에서 나가는 그에게 요셉이 부탁을 합니다. Và trước khi ra khỏi tù thì Joseph đã nhờ quan hầu rượu. 저는 히브리 사람인데요. Tôi là một người Hebrew ạ. 저는 이 감옥에 올 그런 행동하지 않았습니다. Tôi không làm một cái hành động gì xấu xa đến mức phải vào trong tù này. 혹시 당신이 감옥 밖으로 나가서 복직을 하게 Và 되신다면 nếu như mà ngài được phục chức và ra khỏi tù ạ, 네, 왕에게 얘기 좀 thì 해주십시오. xin hãy nói với vua một tiếng. 근데 술 맡은 관원장이 잊어버렸잖아요. Nhưng mà quan hầu rượu đã quên mất đi đúng không ạ? 사람은 잊을 수 있습니다. Cho dù con người thì có thể là quên ạ. 사람들은요, 내가 베푼 선을 잊을 수 있습니다. Con người có thể quên đi cái việc lành mà mình đã làm cho họ ạ. 하나님은 불의하지 않으세요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì là đấng không có quên đâu ạ. 공의의 하나님이십니다. Ngài là đấng công chính ạ. 결코 우리를 잊지 Ngài 않으십니다. tuyệt đối không quên chúng ta đâu ạ. 그래서 우리 더 기다립시다. Bởi vậy nên chúng ta hãy chờ đợi thêm nha. 기도하고 Chúng 마치겠습니다. ta cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 참으로 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời thực sự. 저희가 구원받기까지 기다려 주심을 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã chờ đợi cho đến khi chúng con nhận được sự cứu rỗi. 때로 넘어지고 죄 가운데 살 때도 있었습니다. Đôi lúc cũng có khi chúng con vấp ngã và sống trong tội lỗi. 그런 저희를 기다려 주셔서 Nhưng 감사드립니다. mà chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài vẫn chờ đợi chúng con một người như vậy. 또 주님 뜻대로 살아갈 수 있도록 붙들어 주심도 Và chúng 감사드립니다. con cũng cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã luôn nắm giữ chúng con theo ý muốn của Chúa. 저에게 많은 기도 제목들이 있습니다. Chúa ơi, chúng con cũng có nhiều đề mục cầu nguyện. 주님 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa thêm cho chúng con. 주님의 뜻에 맞는 그 기도들이 이루어질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho những ý muốn theo những điều theo ý muốn của Chúa có thể được thực hiện. 또 주님의 때에 이루어지실 때까지 기다릴 수 있도록 그런 믿음을 가질 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài cũng thêm cho chúng con đức tin để có thể chờ đợi đến thời điểm của Chúa ban cho. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.